Anh em có bao giờ thắc mắc, mấy bé dơi treo ngược suốt ngày thì làm sao mà xả nước cứu thân mà không tự biến mình thành cục nợ ẩm ướt không? Chúng nó không có ngáo tới mức xả thẳng lên đầu mình đâu. Khi tới giờ dơi sẽ bám chặt chi trước, thả lỏng chi sau, duỗi người ra rồi xả phát bật như snip vậy. Kết quả, sản phẩm rơi tự do, còn em dơi thì vẫn sạch sẽ thơm tho. Nói chứ, loài dơi đúng là master của combo vừa chiêu vừa sạch, sống lộn ngược nhưng vẫn giữ được phong thái quý tộc. Học hỏi liền đi mấy ông, đừng để toilet nhà thành thảm họa thiên nhiên nha.